Bạn này món sữa ngon chưa? Món sữa xong là ngủ nha con. Bạn em thương lắm. Quên này. Bên nó ăn hết rồi. Nào hết ra con. Thôi nào hết nằm ngủ đi con, nằm ngủ về ăn đi con. Thôi anh thì cũng hết rồi, thì chúc lên cho em quy nuộn cho hết luôn con.